và chúng ta cứ nghĩ cái khoảng trống này á, là do cái lỗ thông liên nhĩ nguyên phát, nhưng mà thực sự đây không phải, đây là cái xoang vành, lỗ đổ của xoang vành vào đây. But here, for instance, this one you could see the coronary sinus looks like a big primum, and then we come back up to the four-chamber view, and then it looks like a circle. Chúng ta thấy ở đây cái mà cắt này chúng ta thấy rõ ràng là cái xoang vành bị giãn rộng ra. Nếu chúng ta nhìn phía sau đó chúng ta thấy rất là giống như là cái thông liên nhĩ nguyên phát, nhưng mà nếu chúng ta đưa cao lên một xí, quét ra phía trước thì chúng ta thấy nó giống như bình thường. But the trick is, if you know you're not at the right level, if when you think there's an ASD, look to see if the mitral valve is opening. See, there's no mitral valve here, but there is a mitral valve. It's the same patient. So this is a clue that you need to come up a little bit to get to the true four-chamber view. Nhưng mà khi chúng ta thấy cái này, để mà phân biệt giữa cái thông liên nhĩ nguyên phát với lại cái xoang vành bị giãn, thì chúng ta thấy chỗ này có một khuyết. Nhưng mà nhìn vào van hai lá thì hầu như chúng ta đã cắt ở phía sau van hai lá, chúng ta chỉ đụng vào cái vòng van thôi, mà chúng ta không thấy cái van nó đâu hết. Chỉ khi nào chúng ta đưa ra phía trước một xí, khi chúng ta thấy được cái van hai lá rất là rõ, mà nó còn cái này thì coi chừng lúc đó chúng ta cắt đúng cái vị trí, và lúc đó chúng ta mới có quyền chẩn đoán đó là cái kinh nhĩ thất bán phần. I'm sorry. So this is just a schematic showing the same thing. If you're a little inferior towards the feet, the coronary sinus looks like this. It looks like mitral atresia with a primum ASD, but then you come up, and now the coronary sinus is dilated. You see the mitral valve, and you see the crux is intact. Đây là cái sơ đồ mà để giải thích cho chúng ta thấy rõ. Nếu chúng ta quét ở phần phía sau tim, bởi vì cái xoang vành nó nằm phía sau cùng, sau dưới, thì nếu như chúng ta quét ra phía đây, chúng ta thấy chỗ này có vẻ khuyết, nhưng mà lúc đó chúng ta thấy cái van này có vẻ như là cái này là thiểu sản van hai lá hay sao đó. Nhưng mà rõ ràng chúng ta có thể đưa ra cái đầu dò ra, quét đầu dò ra phía trước xí vào đúng cái mặt cắt chuẩn của bóng buồng tim, thì chúng ta thấy lúc này cái này nó sẽ trở lại cái hình tròn ở đây, và chúng ta biết đây là cái xoang vành nó giãn, và lúc đó chúng ta thấy cái van hai lá nó đóng mở một cách bình thường. Nó không phải là cái thiểu sản van hai lá, mà cũng không phải là thông liên nhĩ nguyên phát. So this is a transitional canal. You can see the primum ASD. You can see that there's probably a small VSD right here. Ở đây là cái thể thông liên kinh nhĩ thất thể trung gian hoặc là thể liên tiếp. Chúng ta thấy ở đây là có một cái thông liên nhĩ nguyên phát, và ở đây rất là nhỏ chỗ này, đó là cái lỗ thông liên thất phần buồng nhận ở đây. Đó. And here's other pictures of a transitional AV canal. You could see small VSD on the left. There's a little bit of shunting. Ở đây chúng ta thấy có thông liên nhĩ nguyên phát, có cái lỗ thông liên thất ở đây, và đây chỗ phần màng đây. So now let's switch gears and talk a little bit about mitral valve stenosis or mitral atresia or hypoplastic left heart syndrome. Và cũng trên mặt các bốn buồng này chúng ta có thể phát hiện được cái tình trạng hẹp van động mạch chủ, hoặc là teo van động mạch chủ, hoặc là cái hội chứng tim trái thiểu sản. So hypoplastic left heart syndrome, when you have a very small left heart and a very small aorta, can be caused by many different things. It can be a primary problem with the ventricle. It could be a primary problem with the mitral valve, a problem with the aortic valve, or just part of a genetic syndrome. Thì chúng ta thấy đây là cái mặt cắt cái hình sơ đồ để minh họa cái một trường hợp hội chứng tim trái thiểu sản. Chúng ta thấy cái tim trái thiểu sản thì cái thất trái nó rất là nhỏ, động mạch chủ rất là nhỏ. Nó có thể do nguyên nhân thứ nhất là do nguyên nhân nội tại, nguyên phát của cái buồng thất này nó làm cho cái buồng thất này nó nhỏ, nó không phát triển được, nên nó sẽ gây nhỏ toàn bộ cái phần sau đó. Hoặc có thể là nó do cái van hai lá thiểu sản, máu nó không về đây được cho nên nó không ra đây được, do đó nó cũng nhỏ. Hoặc là do ở phần sau đó cái van động mạch chủ nó quá nhỏ, hoặc là nó teo hoàn toàn, hoặc là có thể là nó nằm trong một cái hội chứng về di truyền nào đó. But if at 20 weeks, if everything looks normal at 20 weeks, the baby is not going to develop hypoplastic left heart. But you want to make sure that you see the mitral valve and the aortic valve and left ventricle functioning well.
even at 18 or 20 weeks, if there's significant mitral valve or aortic valve disease, it can develop into hypoplastic left heart. Thì nếu như chúng ta thấy ở khoảng 20 tuần mà chúng ta thấy cái van hai lá, cái buồng kích thước buồng thất trái hoặc là động mạch chủ nó bình thường, thì sau đó nó sẽ không xuất hiện cái tình trạng hội chứng tim trái tiểu sản. Tuy nhiên nếu chúng ta thấy có bệnh lý về van hai lá, bệnh lý hoặc là của thất hoặc là của động mạch chủ, thì coi chừng sau này nó sẽ xuất hiện cái hội chứng tim trái tiểu sản. So here's some examples. So you see this is mitral stenosis, a small mitral valve, it's not opening well, and a small left ventricle. And over here you could see, looks like mitral atresia, it's not opening up at all, left ventricle is very small. Đây là hai cái ví dụ chúng ta thấy ở đây. Cái van hai lá nó rất là nhỏ, nó mở rất là hạn chế, nó hẹp van hai lá, chính vì vậy mà nó làm cho cái thất trái nó rất là nhỏ, và nếu sau đó chúng ta thấy động mạch chủ nhỏ. Còn ở đây một ví dụ khác, chúng ta thấy hầu như chỗ này là cái van hai lá nó bất sản luôn, và cái thất trái này nó cũng cực kỳ nhỏ. And here's a case of mitral atresia. There's very little left ventricle at all, and this is the atrial septum. This is severe hypoplastic left heart. Ở đây chúng ta thấy cái van hai lá nó gần như là nó không có van hai lá, và cái lòng thất trái nó hoàn toàn không có. Chính vì vậy mà cái vách liên nhĩ nó lại bị đẩy lệch ngược về phía bên phải chứ không phải qua bên trái nữa. And here's the case of aortic stenosis. This is a very small left ventricle with endocardial fibroelastosis with the aortic stenosis, and then this is how it evolves in some cases into a very dilated left ventricle, all secondary to aortic stenosis. Ở đây chúng ta thấy cái thất trái này nó rất là nhỏ, và trong cái trường hợp mà bị sa hóa của cái lớp nội mạc của cái buồng thất trái này, cho nên cái buồng thất trái này nó không phát triển, do đó cái phần khác, cái phần động mạch chủ nó không phát triển. Ngược lại ở đây chúng ta thấy cái thất trái này rất là dạng lớn, nhưng mà chúng ta khảo sát cái van động mạch chủ thì van động mạch chủ nó rất là hẹp. Chính bởi vì van động mạch chủ nó hẹp, nó nhỏ vậy, cho nên nó làm có thể nó làm phì đại và để giãn thất trái. Hai cái biểu hiện khác nhau, một bên thất trái nhỏ, bên thất trái lớn. Now, some cases of severe aortic stenosis progress into hypoplastic left heart, and some do not, and we'll talk more about that on my next talk. Trong cái bài sau thì chúng ta nói về cái hẹp van động mạch chủ rõ ràng để chúng ta biết được là đôi khi trong một số trường hợp cái hẹp van động mạch chủ nó làm cái thất trái nó nhỏ, hoặc là nó làm gây nên cái hội chứng tim trái tiểu sản, nhưng mà trong một số trường hợp thì nó không gây nên hội chứng tim trái tiểu sản trong cái phần sau. Here's a case. Sometimes we see with hypoplastic left heart a very restrictive foraminal valley, and here you can see color flow, continuous wave. When we see a baby with hypoplastic left heart with a restrictive foraminal valley, it means the flow coming back from the lungs to the left atrium sees very high pressure, so there's backup into the lungs, and these are high-risk babies who develop pulmonary vascular disease. So it's a very high-risk subset of babies with hypoplastic left heart. Ở đây chúng ta thấy một trường hợp tê van hai lá. Tê van hai lá, và ở đây chúng ta thấy cái vách liên nhĩ này nó rất là hạn chế, cho nên khi chúng ta bỏ màu vào, cái dòng máu này nó đi liên tục, dòng máu nó rất là hạn chế và đi liên tục. Nó cho biết là ở đây cái áp lực của nhĩ trái nó rất là cao, thì áp lực nhĩ trái rất là cao thì nó sẽ dội ngược lại, nó làm tăng cái áp trong cái tĩnh mạch phổi, và nó sẽ tạo nên có thể nó làm tăng cái nguy cơ gây nên cái bệnh mạch máu phổi, tăng áp động mạch phổi. So when these babies have a very high pressure left atrium because of restrictive foraminal valley, another clue can be that the pulmonary veins are quite dilated. Here on the left you can see they're dilated, and the flow pattern with color is abnormal. Một cái dấu hiệu của cái tiểu sản tim trái mà bị cái lỗ thông, cái lỗ bầu dục này nó hạn chế là chúng ta coi các tĩnh mạch phổi đổ về nó bị giãn rất là rõ, bởi vì nó bị tăng áp, nó áp ngược. Ở đây chúng ta thấy rất là rõ. And but sometimes you could have a PFO like almost intact. You could have hypoplastic left heart with an intact atrial septum, and yet the pulmonary veins are not dilated. But that happens when you have a so-called decompressing vein, sort of an escape from the left atrium. That's what this is. The red, the blue to the red. It's a decompressing vein that actually protects the baby from developing significant vascular disease. Trong trường hợp này là một trường hợp rất là đặc biệt.
chúng ta thấy bị tim trái thiểu sản nhưng mà cái vách liên nhĩ nó hoàn toàn nguyên vẹn, có nghĩa là dòng máu, nhưng mà lẽ ra thì cái tĩnh mạch phổi nó phải giảm, nhưng mà ở đây chúng ta không thấy tĩnh mạch phổi nó giảm, có nghĩa là ở đây nó không có tăng áp, là bởi vì sao? Bởi vì nó còn tồn tại một cái mạch máu, một cái tĩnh mạch mình gọi là cái tĩnh mạch giải áp, tức là máu tĩnh mạch phổi nó về đây và nó đi vào nhĩ và nó thông qua cái tĩnh mạch này, nó được dẫn đi qua chỗ khác, cho nên nó giải áp cho cái nhĩ trái và nó giải áp cho cái tĩnh mạch phổi. Again, the most important thing is the detection of an abnormal four-chamber view. These are subtle details, but I think it's good to go over some of these as well, as the basics. Thì cái quan trọng trong cái mặt cắt bốn buồng này, khi chúng ta phát hiện được chúng ta dễ phát hiện được cái hội chứng tim trái thiểu sản, nhưng mà chúng ta cũng phải chú ý thêm một số chi tiết khác, để mà biết được cái tiên lượng của bệnh nhân như thế nào. Okay, so now we'll switch and talk about a little bit about Epstein's, much less common of the heart defect. Bây giờ chúng ta chuyển qua một cái bệnh lý của van Baala, đó là cái bất thường Epstein của van Baala. Here's normal. Normally, the tricuspid valve is a little bit more apical than the mitral valve. Thì thông bình thường chúng ta thấy rõ ràng là cái lá vách của van Baala nó đóng lệch về phía mổm, nhưng mà nó chỉ lệch một ít thôi chứ không lệch quá nhiều so với lại cái lá trước của van hai lá. And in Epstein's, this is pushed even more towards the apex. The tricuspid valve is pushed and attached a little bit more than normal. Trong trường hợp của Epstein thì cái chỗ này nó bị đẩy lệch rất là nhiều về phía mổm, đẩy lệch nhiều về phía mổm hơn là so với bình thường. So you can see normal here, and then pushed all the way down. Ở đây là cái hình ảnh minh họa, chúng ta thấy ở đây nó có khoảng cách, nhưng mà nó rất là ít. Trong trường hợp này cái khoảng cách này nó rất là dài như thế này. Epstein's anomaly comes in a wide spectrum. Many fetus with the Epstein's can do very well and may not need any surgery, and others are very severe and will typically die before they deliver. Cái bệnh Epstein này, bất thường Epstein của van Baala thì nó có một phổ cái bệnh lý từ rất là nhẹ đến nặng. Trong trường hợp nhẹ thì đôi khi cái trẻ nó không có triệu chứng gì. Trong những trường hợp nặng hơn thì có thể cái trẻ nó chết ngay trong bào thai. So here's an example of more severe form. This is the heart is taking up the whole thorax, and almost all of this is right atrium because of severe tricuspid regurgitation. Chúng ta thấy ở đây là cái lồng ngực và cái tim nó giảm cực kỳ lớn, gần như nó chiếm toàn bộ cái lồng ngực. Và ở đây chúng ta thấy cái nhĩ trái đây, cái nhĩ phải đây nó rộng qua tới đây và nó chiếm cái diện tích rất là lớn, bởi vì ở đây cái hở van Baala rất là nặng. These babies are very high risk not to survive because of they have severe heart disease, they can develop heart failure, they can develop arrhythmias, they can develop problems with the lungs, have not formed well, so it's a very guarded prognosis. Cái bệnh lý này ngoài cái việc tổn thương của van hai lá thì van Baala thì nó còn có một nguy cơ nữa là rối loạn nhịp, và nó hở van và nó gây nên suy tim, và vì cái tim này nó quá lớn cho nên nó chèn ép vào cái phổi, và do đó nó có thể gây nên những cái bệnh lý của mạch máu phổi nữa. Thì tổng hợp tất cả những cái tổn thương đó thì nó làm cho cái nguy cơ tử vong của đứa trẻ rất là cao. So here's a little bit more detail. You can see the tricuspid valve is very apically displaced here, and on this one on the right, you can see the severe tricuspid regurgitation, and it arises further down in the ventricle because of the Epstein's malformation. Ở đây chúng ta thấy trên cái hình này chúng ta thấy cái lá vách của van Baala nó bị đẩy lệch về sát về phía mổm, và ở đây rõ ràng là cái buồng này là buồng nhĩ hóa, buồng thấp nhưng bị nhĩ hóa rất là lớn, chúng thấy cái van nó rất là bất thường. Còn ở đây nếu bỏ màu vào chúng ta thấy cái luồng hở nó rất là lớn, và cái luồng hở nó xuất phát gần như ở giữa cái thất phải, bởi vì cái diện áp của cái lá van này nằm ở sâu về phía mổm chứ không phải xuống thấp như bình thường. When you have a lot of regurgitation, sometimes there's so little flow forward that they develop pulmonary valve abnormalities. Sometimes they develop pulmonary stenosis. Vì khi mà cái thất phải nó bóp một cái thì vì cái lượng máu nó trào ngược qua van Baala rất là nhiều, một cái lượng máu nó lên động mạch phổi rất là ít, do đó sau một thời gian có thể nó phát triển cái tình trạng gọi là hẹp van động mạch phổi hoặc là teo van động mạch phổi. So here the pulmonary valve is barely opening because there's so much regurgitation,
and you can see there's bidirectional shunting through the ductus. Sometimes the babies develop a pulmonary valve that actually can start to open better after the baby's born. Babies can actually get better, but many of these babies are ductal dependent when they're born. Chúng ta thấy ở đây là cái van ba lá đóng lên đây, cái thất phải rất là nhỏ, và bởi vì cái thất phải đã nhỏ và nó bơm máu một cái là lượng máu nó tụt về phía này, cho nên có lượng máu đi qua cái van động mạch phổi rất là ít, do đó nó gây hẹp van động mạch phổi. Và nếu bỏ màu vào thì chúng ta thấy qua cái ống động mạch này, cái luồng sinh đi qua ống động mạch là hai chiều. Okay, so now let's turn to tricuspid atresia. Chúng ta chuyển qua một thứ nữa là cái teo van ba lá. This is just a case. You could see the mitral valve is well formed, but the tricuspid valve is atretic. Here's without color, and here's with color. Chúng ta thấy ở đây là cái thất trái với là cái van hai lá nó rất là tốt. Còn ở phía bên này cái van ba lá nó teo hoàn toàn. Và ở đây khi chúng ta bỏ màu và chúng ta thấy rất rõ ràng màu đi phía bên này, không có phía bên này. Now, if the pulmonary artery comes off the right ventricle, then the bigger the VSD, often these babies have a ventricular septal defect, like right here. The bigger the VSD, the better formed the pulmonary valve will be. So in tricuspid atresia, we like there to be a big VSD. Thì trong trường hợp này chúng ta thấy cái lỗ thông liên thất này rất là lớn, thì cái lượng máu mà đi vào cái động mạch phổi đó nó sẽ phụ thuộc vào cái lượng máu đi qua qua cái thất phải. Chính vì vậy mà nếu như cái lỗ thông liên thất này nó càng lớn thì cái lượng máu đến phổi nó càng tốt. Do vậy trong trường hợp mà teo van ba lá thì chúng ta chúng ta mong muốn bệnh nhân có được một lỗ thông liên thất lớn. Here's a case of tricuspid atresia at 13 weeks. It's hard to see here, but the valve isn't opening, and when you put color ở đây là cái thai 13 tuần mà chúng ta thấy ở đây cái rất là khó thấy cái van ba lá. Ở đây bỏ màu và chúng ta thấy nó đi vào, còn bên kia không thấy. So now we'll move to doubling of left ventricle. Bây giờ chúng ta đi vào cái thất trái hai đường vào.